ý tưởng của mình cho cái buổi chủ đề của mình. Chủ đề của chúng tôi thì chúng tôi thấy là khá nhiều những cái điểm mà chúng tôi phải bàn đến. Tôi được biết là ngày thứ hai là chúng tôi sẽ bàn đến những cái điểm mà chúng tôi đã đề ra trong buổi họp. Thưa chị, với tư cách là thành viên của cuộc đời Đa Minh, chị có mong ước gì từ tổng hội này, và chị thấy có cái mối liên kết nào giữa tư hội của chị với tổng hội, hoặc là tổng hội có thể có điều gì tốt đẹp, đem lại điều gì tốt đẹp cho tư hội của chị, hoặc là tư hội của chị có thể đón nhận được gì từ tổng hội của dòng lần này? Đây là một câu hỏi mà tôi đã mong ước rất nhiều trước khi đến tổng hội, cũng như là từ ngày đầu tiên đến tổng hội. Và mỗi ngày tôi đều có cái mơ ước và có một cái ước muốn, là bởi vì tôi đã nhận thức được là tôi là con của Thánh Đa Minh, và chúng ta là cùng gia đình Đa Minh với nhau, anh em Đa Minh, anh chị em Đa Minh với nhau. Cho nên điều mà tôi mơ ước là mỗi một tỉnh dòng của anh em Đa Minh thì chúng tôi mơ ước rằng cái ơn gọi người thánh hiến giữa đời đều được đồng hành với các tỉnh dòng, và đặc biệt là tỉnh dòng Việt Nam. Tại vì đây là lần đầu tiên mà tôi được cộng tác trong cái công việc này, thì chắc chắn ít nhiều gì trong cái mơ ước, trong những dự tính trong đầu, đây là mới dự tính của con người, nhưng mà chắc chắn là phải có dự tính của Thiên Chúa ở trong những cái dự tính của chúng ta. Theo cái chiều hướng đó, khi mà các nghị huynh bàn về hai cái yếu tố đặc biệt phải nhấn đến điểm này, thì các nghị huynh cũng tỏ ra là hướng tới một ứng cử viên có lẽ tương đối là sáng giá, người thuộc khu vực Âu Châu. Tuy nhiên bên cạnh đó thì người ta cũng không bỏ sót một vị sáng giá cũng không kém ở khu vực Á Châu. Hy vọng đây là vị tổng quyền người châu Á đầu tiên chăng? Và đương nhiên là chưa hết, cái ứng cử viên được đề cập đến nhiều nữa thuộc khu vực Nam Mỹ. Với bản thân tôi thì tôi thấy ba vị này thì cũng gọi là 30-33, tương đối, và tôi nghĩ rằng là không lâu nữa chúng ta đang chờ, thì chừng khoảng 10 phút, 20 phút nữa thôi thì chúng ta sẽ được biết rõ. Xin cảm ơn và xin mời quý vị chờ và chúc mừng với gia đình Đa Minh chúng tôi. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn thầy rất là nhiều. Thưa quý vị và các bạn, trong khi chờ đợi, chúng ta tiếp tục chuyển qua một vài phong cảnh của những việc chuẩn bị cho lễ tân nhận chức của bề trên tổng quyền. Sau đây, chúng ta sẽ tiếp tục đến với cha Hoàng Vinh sẽ phỏng vấn một vị khách mời đến từ Tây Ban Nha. Xin kính mời cha Vinh. Hello everybody. Today I have the talk with Father Fabian. He's come to the chapter as the interpreter from French to Spanish. I have something to ask him in English, and he may respond in Spanish or English. So we are from Angelico. We are friends. So, Brother Fabian, do you think in your mind that from which continents, Europe, America, Africa, Asia, that the master will come from? Okay, we are present in all the continents, and the brothers as a master could be from any of that continents. And for me, I will happy if the brother can. The most important thing for me is that he is a Dominican, and he will be the successor of Saint Dominic. Maybe it's from Asia, maybe from Europe or South America or Africa, but for me, he's my brother. And in him, I would see Saint Dominic. So I'm happy from any continent. Okay, so I have the second question for you. So what do you hope the new master can bring to the order?
Okay, as Timothy Radcliffe said this morning, the new master must to listen the new crisis young brother. And yeah, that is my desire. We are a community with brothers that are young and elderly brothers, and any of them can give fruits to our community. And the master, he must to listen, and receive any of that brothers. For me, the master is like a listener, yeah, yeah, listener. And after listening, okay, following you, brothers. I'm here for listening to you, and okay, preach in the name of Dominicans. Is that I hope from new master? So the last question for you. You are studying with Vietnamese in Angenico, and today you have come to Vietnam, and you live for 1 week among the Vietnamese brothers. So what's your feeling and what's your comments? Okay, it's better than think in live brothers. I was living in Rome with 4 Vietnamese brothers, especially in my biblical studies with one of them that is Trang Hung Vinh Quang. I'm not sure about my pronunciation, but with all of you, so I'm happy finally to be here because I met you in Rome, and I was wondering about your culture, your language. And okay, I'm finally here, and I feel like Colombia in some aspects. The weather is like Colombia. Yeah, it's a warm country, and some places of Colombia are like that, and it's humid, like some places of Colombia. And you have a fruit variety like Colombia, but there are some differences like language, like physiognomy aspects, and to the religion you have here. That is much different from Colombia. So I'm really happy to be here. And thank you because yes. Okay, some words like xin chào, like it's hi, and Lạy Chúa Jesus is our Lord Jesus. Lạy Chúa. Maybe for how are you, like Cốt Hoài Home. Well, I'm not sure. My pronunciation is not good. I remember one expression for Happy New Year, like Chum Man Nhum Moi. Thank you for coming with us, and we can say xin chào for everybody. Okay. Xin chào. Brother. Bye bye. So, chúng ta sẽ trở lại với Cha Tiến Hưng. Ngài sẽ phỏng vấn một vị khách mời khác. Các bạn sẽ tiếp tục nói chuyện với tất cả mọi người chung quanh tổng hội của chúng ta. Xin mời. Xin chào mừng quý vị và các bạn. Sau đây chúng tôi sẽ có cuộc phỏng vấn ngắn với brothers, one brothers from from America, from province of the Martin de Press. Brothers, in this day, you participate in the general chapter. How do you feel, and what are you expecting in our general chapter? I hope that in a few minutes we can welcome a master who is in the spirit of Pope Francis, who will carry the church more deeper around the person of Jesus. I also hope that the new Master General, continues the work of promoting the dignity of the cooperator brother. That we can, in a very positive way, see that the cooperator brother, like the sisters, expands our preaching charism, and that we take very seriously that at no point in the 800 years of the history of the order that the order exists without cooperator brothers. Many master generals in the past have said that perhaps we're dying out because we no longer promote the vocation. So it's my hope that this chapter in the new master will continue to aggressively support the dignity and beauty
of living Dominican life as a religious brother. Thank you, brothers. This is the first time the chapter host in Vietnam. And how do you feel about the atmosphere, about our country, about the Vietnamese? Coming from New Orleans, Louisiana in the United States, when I told people I was coming to Vietnam, they were all jealous because from the United States perspective, this is a far exotic land. The people are super friendly. The food is much healthier than what we eat in the United States. So my stomach feels well. And I'm looking forward to the next 3 weeks and seeing some of the other parts of the country. It will be the most memorable travel I've ever done in my life. Thank you, brothers. We come back with the vocations teams. You know, in Vietnam, we are in the harvest of the vocations, concretely of the cooperative brothers. How do you think that the order can have a plan or something to unite or to vocation with others province? That's a very difficult question because religious life is rooted in the culture. Some cultures are hierarchical, and as such, in many parts of the world, a young man will not join something that has an appearance of second class. So the countries that will grow with cooperative brothers are the ones who will value religious life for males. Dominican life is a beautiful life, prayer, study, community, and ministry. It's a wonderful way to live a religious life, especially if one is not called to shape or frame their life in sacramental duties of a priest. Countries that don't have any cooperative brothers maybe can learn from other countries. Not that we have the answers, but one common thing that will be very important to save the vocation is that the brother have a serious formation and that he be apostolic. Because religious life does not primarily exist to be the workforce for the community, but for a relationship with the Lord and out of that ministry. So I think too much the question is that's what will he do? What will he do? That's not important. What's important is that the world needs some men to give witness to Jesus who walked the earth as a brother. And that ministry, even though we're a clerical order, a Dominican is primarily a preacher. And so brothers preach by the relational manner that they serve people, the relational manner that they have contact with people. So we have to expand our mind to what a preacher is and how valuable the religious brother is. One example I would give, imagine the order without Dominican sisters. Our preaching charism would be weakened. Likewise, if we didn't have, even though the priests are religious, if you didn't have men whose primary identity was religious, brothers being positioned around the many young, especially in developed countries where the young do not go to church, brothers are positioned around young people who are not in church. They don't go near church. And so our preaching charism will be weak. So I think we have to think about it different. We can't think about the brother as one who will serve the needs of the priory, but one who will be apostolic. Apostolic. And we have to be creative. We can learn from all brothers groups. The All Brothers Institutes have a history of brothers being apostolic. It's not a strange concept. And even though the brother is not on the priestly track, God has called him to be a religious brother, he should have a serious theological formation equal to that of a priest, not to prove anything, but that he needs it for ministry and his religious life. He's primarily a religious, not a labor force for the house. And I hope you can understand my language. It won't be revived if we keep the brother as an adjunct member, a marginated member. No young man will come to us. Thank you, brothers, and I wish you have more beautiful days in Vietnam. It's been beautiful so far, so I trust it will continue to be.
Thank you, brothers. Thank you. Yes. Sẽ cùng lượt qua một vài quang cảnh khác của khung cảnh chuẩn bị để đón tân bề trên tổng quyền bước ra từ phòng bầu cử. Xin mời camera. Merci, vous êtes très sympathique. Okay, thank you, brother.
Adum tuum verum, et unicum filium, Sanctum quoque, Paraclitum Spiritum, tu rex gloriae Christe, tu Patris, sempiternus es Filius, tu ad liberandum suscepturus hominem, non oruiste virginis uterum. tu de victor mortis aculeo, aperuisti credentibus regna celorum, Tu ad dexteram Dei sedes, in gloria Patris. iude credere severum, Te ergo quasumมาหมด
concede que sumus omnipotens Deus, ut famulum tuum hierar timonel, quem ad reginem animarum nostrarum elegimus, dono tue gratre prosequaris, ut elargitente cum ipsa nostra electione tibi placeamus, per Christum Dominum nostrum. So the provincial of the Philippines province will proclaim the scriptures. The Lord be with you. And with your spirit. A proclamation of the Holy Gospel according to Luke. An argument also began between them about who should be reckoned the greatest. But he said to them, among the Gentiles, it is the kings who lord it over them, and those who have authority over them are given the title benefactor. With you, this must not happen. No, the greatest among you must behave as if he were the youngest, the leader as if he were the one who serves. For who is the one who serves? You are the men who have stood by me faithfully in my trials. And now I confer a kingdom on you, just as my Father conferred one on me. You will eat and drink at my table in my kingdom, and you will sit on thrones to judge the 12 tribes of Israel. Simon, Simon, look, Satan has got his wish to sift you all like wheat. But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And once you have recovered, you in your turn must strengthen your brothers. The Gospel of the Lord. Let us now take a moment of silence, reflecting on the Gospel readings, praying for the newly elected master before he professes his faith, before taking the office. Now we would like to invite the newly elected master of the order to profess his faith. Ego, frater Gerard Timoner, firma fide credo et profetior omnia et singula, que continentur in symbolo fidei, videlicet. Credo in unum Deum Patrem omnipotentem, factorem celi et terra, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei, unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum vero de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de celis, et incarnatus est de Spiritus Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato.
passus et sepultus est, et resurrexit tertia Dei secundum Scripturas, et ascendit in celum, sedet ad exteram Patris, et iterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificator, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confitior unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam ventures seculi. Amen. Firma fide quoque credo ea omnia que in verbo Dei scripto vel tradito continentur et ab ecclesia sive solemni iudicio sive ordinario et universali magisterio tamquam divinitus revelata credenda proponuntur firmiter etiam amplector accretenio omnia et singula quae circa doctrinam de fide vel moribus ab eadem definitive proponuntur en super religioso voluntatis et intellectus obsequio doctrinis adero quas sive Romanus Pontifex sive collegium episcoporum enunciant cum magisterium authenticum exercent etsi non definitivo acto easdem proclamare intendant. Ego, frater Gerard, insuscipendo officio Magister Ordinis, promito me cum Catholica Ecclesia communionem semper servaturum, sive verbis a me prolatis, sive mea agendi ratione, magna cum diligentia et fidelitate honera ex plebo quibus tenior erga Ecclesiam, tum universam, tum particularem, in qua ad meum servitium, secundum iuris prescripta, exercendum vocatus sum. In munere meo ad implendo, quod ecclesiae nomine mice commisum est, fidei depositum integrum servabo, fideliter tradam et illustrabo, quascumque igitur doctrinas isdem contrariis devitabo. Disciplinam cunte ecclesiae, communem fovevo observantiamque, cunctarum legum ecclesiasticarum urgebo, earum in primisque in codice iuris canonici continentur. Christiana obedientia, prosequarque sacris pastoris, tamquam authentici fidei doctores et magistri declarant, aut tamquam ecclesiae rectores estatunt, atque cum episcopis diocesanis fideliter auxilium dabo, ut actio apostolica nomine et mandato ecclesiae exercenda. Salvis indole et fine mei instituti, in eiusdem ecclesiae communione peragatur. Sic me Deus adiuvet et sancta Dei evangelia, quae manibus meis tango. Brothers and sisters, please be seated, and we would like to invite the representatives of the two oldest and the two youngest provinces. Please take your seat up there. Giờ đây mời cha bề trên tổng quyền lên chủ tọa để hai Now we vị would like to hear thuộc về hai tỉnh from dòng the lâu đời nhất và trẻ newly nhất elected cùng master lên of the order, ngồi successor với of vị Saint tổng quyền, Dominic, với vị tân tổng quyền để say ra mắt chào something đón với tất cả to anh chị em the của dòng. congregation. It is not only to the brothers, the friars, but also to the sisters and the whole family, Dominican family all over the world. Please.
Dear brothers and sisters, Anh chị em thân mến, the brothers who are gathered in the chapter các nghị huynh đã tập trung lại decided to trong tổng hội follow này the words of Brother Timothy in today's homily. và theo như lời của cha Timothy A giảng lễ brother sáng who nay. is not necessarily the most intelligent in the room. Vì tổng they quyền thì did so. không nhất thiết phải là người giỏi So nhất, please thông forgive minh nhất them. ở trong văn phòng đó. I hope they know what they did. Và các vị đã chọn tôi và tôi And if tin they know what hy vọng they did, rằng they are họ biết rằng họ đã chọn morally an responsible. và tôi sẽ I'm chịu so- trách nhiệm cho cái chọn lựa của họ. Now I understand what Brother Bruno feels, no? Each time he is invited to say, after saying something already, then he is invited again. Bây giờ tôi mới hiểu được những lời Brothers giảng của cha and Timothy. sisters expect the master of the order to be a very good preacher. But sometimes you need to prepare, no? Had I known, Tôi I biết should rằng have prepared. tôi nên chuẩn bị một bài nói chuyện. Dear brothers, pardon me for repeating what I said. I just want to share to the brothers that when Brother Bruno gave me a schedule to go to the different linguistic groups, Tôi the answer in tôi muốn my chia sẻ mind rằng khi cha was Bruno no. cho tôi một cái lịch And he told để làm me, việc với "Honor các the nhóm ngôn ngữ brothers." So I thì said, okay, I will go. I will have to tôi đã trả lời là ok, the tôi sẽ đi request of the theo để brothers. giúp cho cái nhóm And ngôn I ngữ đó. did so. And then Và rồi I experienced what he experienced years ago tôi when he told kinh me nghiệm cũng như sometimes là it's cha Bruno đã difficult kinh nghiệm to go to the refectory cho because qua nhiều there năm are rằng là eyes looking at you. Some of you might have noticed I take the back alley, the kitchen, before going to the corner because it's also I could feel some eyes looking at me. I felt guilty, no? What wrong have I done? And it's true what I told them. The image that came to my mind after that was John the Baptist. I am not the one. I am not the one. For so và khi tôi vào phòng ăn, mọi con mắt đổ dồn về tôi với nhiều ánh nhìn thì tôi vẫn nghĩ rằng là tôi không phải là người sẽ được chọn làm tổng quyền. Brother Bruno knows that. It's my job to assist him. It was my Mà có vẻ như tôi không giống như cha Bruno đã biết rất rõ ràng những công việc của tôi cần phải trao đổi. I think that backfired. You know, thinking as the master probably made some brothers think, well, he thinks like the master, so no. I was really trying my best to best explain. Tôi cố gắng giải thích rõ ràng nhất. That I could best explain what he really meant. There are so many things Điều coming to my mà mind at this Ngài đã time. nói. So if it is disorganized, well, please understand. There is no structure. I'm actually thinking of 9 years, you know. I'm thinking of plans. Tôi không nghĩ đến 9 năm, thì tôi nghĩ đến những kế hoạch mà tôi sẽ không bao giờ có thời gian để thực hiện. Và tôi nghĩ rằng that is true. Somebody said, if you want điều to đó là make đúng. God laugh, tell him your plans. Nếu như bạn muốn thực hiện, và đó đã nói là nếu như muốn thực hiện cái kế hoạch của Thiên Chúa thì hãy đưa kế hoạch đó cho Ngài. I would just like to repeat what I told the commissions. Brother Bruno is inviting the entire order to think about the mission of the order. Tôi muốn nhắc lại lời tôi nói với cái nhóm ngôn ngữ rằng cha Bruno muốn mời gọi chúng ta nghĩ về cái sứ vụ của dòng. Brother Bruno mentioned that episode in the life of Dominic when he was speaking with the Pope, and Dominic insisted, we are preachers. It is not what we do, it is who we are. And that is true, because mission is not what we do. Mission is who we are. And if that is very clear, then everything will just follow. Action follows being.
agere sequitur esse. Everything will follow. And therefore, we are invited, dear brothers and sisters, once again, to look at ourselves. What is really our identity as preachers of the gospel? Because we are preachers even if we are not preaching. We are preachers even if in our old age we can no longer speak and take the podium or the ambo. We are preachers even if we are not ordained. We are preachers even if we are sick. We are preachers even if we are doing serious research alone in our rooms. We are preachers when we are helping the less privileged. We are preachers. That is our identity. But of course, that would mean that all the elements that make us preachers, Dominicans, should always be present in everything that we do. Brother Bruno has mentioned in the order, at least for the friars today, there are more houses than convents. And it has a consequence on our government, which is part of our spirituality. In Bologna, I mentioned our government is democratic, and Brother Ben was quick to correct me. It is not in the Constitution. The word is communitarian. And that's true. It is communitarian. It is communal government. And if a brother is living not in community, he is a preacher. But it is not fair to ask him to do that because he is a Dominican preacher. And therefore, all the elements of our life should be there. The essence of the church is communion, concretized when this community gathers in the synaxis, the community that is gathered to celebrate the Eucharist. And the grace of the Eucharist is communion. And we are told by the Master and the Masters of the Order that we are to serve the church by who we are, a communion of brothers, helping this church become a stronger communion. But how could that happen if our communion is not that strong? And so we are invited, dear brothers, to really look not at ourselves, but at the church that we are supposed to serve and to build. We live at a time, and I think all times are like that. We live at a time when the church needs a Francis and a Dominic. There is a need for a new evangelization. And we are all called to do precisely that. As I mentioned to the brothers gathered in the chapter, this is just to share with you. When Brother Joseph Ngo Sidin came at the refectory, it's like he was announcing somebody died, no? At least that is how he looked. I was still in Polo waiting for the announcement. We were thinking there will be a white smoke or something. There was none. It was just Brother Joseph. And so I went up. Alan was with me, climbing up the stairs. The words are still no. Really, honestly, the words are still no. And then I saw Vivian and Orlando and Pablo. And I was asking them, how do I say no without offending the brothers? Then Vivian said, you know, you saw it, the brothers prayed for the Holy Spirit. We were all there.
And I said, yeah, but when I was a student, I heard about. Khi tôi nghe tin rằng tôi đã được chọn thì cha Vivian Boland ở Orlando nói với tôi rằng là chúc mừng anh, nhưng tôi nói là làm sao tôi có thể từ chối được. Thì họ đã nói với tôi rằng là sáng đây lý do đó là chúng chọn bạn là chúng ta đã cầu nguyện Chúa Thánh Thần và Ngài đã làm việc. Cha Radcliffe nói, unlock that door that imprisons you, and we are here. We are here. Chúng ta ở đây. In a way, at that point, you know, these brothers serve as the Holy Spirit. Theo cách nào đó thì các huy huynh ở đây đang phục vụ cái ý định ý nguyện của Chúa Thánh Thần. And that gave me the courage to say the words of acceptance. Và tôi đã vì thế không rất là khó, nhưng tôi đã nói lời đồng ý. And it's difficult if that's it. What else Và can you do? quả là rất khó. I remember the story of Saint John the 23rd. Tôi nhớ đến câu chuyện của Thánh Gioan. And I shared this with the provincials in the workshop organized by Vivian. Một ngày kia thì có một cái workshop của Tỉnh Dòng. Of the problems of the church, and then he said, "Never mind. Tomorrow, first thing in the morning, I will consult the Pope." Oh no, I am the Pope. Và Thánh Giáo Hoàng nói rằng là phải làm sao với nếu như ngày mai bạn trở thành giáo hoàng và ngày hôm sau tôi đã trở thành giáo hoàng thật. The Pope needs to go to bed. This is your church, not mine. Good night. I have to do that this evening. Saint Dominic, this is the order you founded. I'm still trying to figure out what to do. I am tired. And then I'll tell him good night. But thank you for sending me the brothers. It's good that the procession was not organized right away. Because when the brothers approached me, and they either said, or both, they said congratulations in the languages, and then they said, pray, I will pray for you. That really gave me courage. Because without that, trên đường mà tôi đi rước vào trong đây thì các anh chị em nói với tôi chúc mừng và chúng tôi sẽ cầu nguyện cho anh. Và tôi có được can đảm, nhờ thấy tôi có được can đảm để đứng đây để chia sẻ với anh chị em. Tôi nghĩ rằng nếu tôi là Tổng Quyền, tôi có thể làm được hay không? Nhưng tôi có lẽ chúng ta nói là chúng ta có thể làm được. It's not worth even presenting to the plenary because it is not something that we can do. Chắc chắn phải có điều gì đó chúng ta có thể làm được. Hai vị Tổng Quyền trước tôi là cha Bruno và cha Timothy. Chúng ta hãy thử xây dựng những gì mà các ngài cũng đã xây dựng. Chúng ta hãy cố gắng để thúc đẩy dòng theo hướng mà các ngài đã cố gắng vùi đắp. Chúng ta cố gắng làm cho dòng Đa Minh mạnh hơn. Đó là điều tôi suy nghĩ. And once we have agreed, I think that is my job to be the first among brothers to say we should do what we have said to do. And hopefully, anh em chúng ta sẽ bàn kế hoạch và tôi sẽ là người đầu tiên nói rằng là vâng, chúng ta sẽ làm những gì chúng ta đã dự định và hoạch định. A powerful preaching of Dominic in our world today. We continue to pray. Chúng ta tiếp tục cầu nguyện cho nhau.
Thank you very much for your kind words to the brothers and the sisters and the congregation. And at this time, we don't know what to do. And the wisdom says, just follow the rituals. So the right says that at this moment, we would like to invite the newly elected master of the order, please to come in the center here for the brothers and the sisters to have a chance to greet and congratulate you. So please, Trên Tổng Quyền ra giữa gian thánh để các anh chị em có dịp để chúc mừng và chào cha. Now I would like to invite the representative of giờ đây xin mời vị đại diện của các anh em và vị đại diện của các đa minh, vị đại diện của huynh đoàn giáo dân để đến lên chào và chúc mừng cha Tân về trên Tổng Quyền. The superiors of the sisters, quý sơ bề trên Tổng Quyền của các dòng nữ đa minh tại Việt Nam cũng như hải ngoại lên chúc mừng cha Tân về trên Tổng Quyền của chúng ta. Và liền sau đó các anh em là bề trên các tu viện đa minh Việt Nam cũng lên chúc mừng cha Tân bề trên Tổng Quyền. Chúng ta cũng thấy các anh em trẻ trong những ban phục vụ viên, phiên dịch và các tác vụ khác liên quan đến Tổng hội cũng đang tiến lên để chúc mừng, khích lệ, động viên cha Tân về trên Tổng Quyền của chúng ta. Và chỉ một tuần trước khi chúng ta có Tân bề trên Tổng Quyền, chúng ta cũng đã đón nhận những cha bề trên tu viện mới trong tỉnh dòng của chúng ta. Và hôm nay những anh em Tân bề trên tu viện cũng có mặt để chúc mừng Tân bề trên Tổng Quyền để cùng chia sẻ sứ vụ của dòng. Chúng ta thấy những anh em đeo bảng tên với những sợi dây màu hồng. Đó là những anh em khắp nơi về để cộng tác trong các phần vụ phiên dịch cũng như chuyển dịch các tài liệu qua 3 thứ tiếng của dòng: tiếng Anh, tiếng Tây Ban Nha, tiếng Pháp. Các vị nghị huynh sẽ đeo những bảng tên với sợi dây màu xanh.
So now we would like to invite the congregation please to rise so that we can receive the first blessing of Father Gerard Timone as the 88th Master of the Order after Mời quý anh chị em ceremony. chúng ta đứng lên để đón nhận phép lành đầu tay của vị Tân Tổng Quyền thứ 88 của dòng Đa Minh. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Sit nomen Domini benedictum. Give your children, Lord, a firm heart and the support of your grace, so that they may be attached to you in prayer, and that they love each other with a truly sincere love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Let us now turn to page 16 and we sing Pie Pater Dominice. Pater Dominice, tuorum emor operum, stacoram summa iudice, pro tuo cetu pauperum. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii Xin et Chúa là Cha toàn năng, Spiritus chúc lành Sancti, Chúa Cha, Chúa Con, Chúa descendat Anh Thần đặt super phúc lành cho vos chúng ta. et maneat semper. Amen. That's it. So now I would like to invite every capitulus, brothers and sisters, please remain standing and turn around for the camera to take a group photo right here with the Master of the Order. Thank you. Ok, đếm 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Thank you. Yeah. Now we would like to invite everybody to go to the dining room for refreshment and the time to continue to congratulate the newly master in person. Thank you very much. Please move to the dining room.
Xin dâng lời cảm tạ tình thương nhưng không của Thiên Chúa. Cảm ơn tình yêu chan hòa của mọi người. Xin mãi ghi ơn tình sâu nghĩa nặng của cha mẹ, của quý thân nhân và ân nhân. Sẽ mãi mãi ghi đậm công dày của quý cha, quý bề trên, quý tu sĩ nam nữ và mọi người đã bằng cách này hay cách khác giúp đỡ con có được sức mạnh và bình an của Chúa để con trung thành dẫn bước trong hành trình ơn gọi và sứ vụ. CD này như một lời trong muôn vạn lời tạ ơn Thiên Chúa và cảm ơn mọi người. Từ những cảm nghiệm về tình Chúa và tình yêu thương của mọi người góp nhặt lại và được đan dệt trên những nốt nhạc, có khi vội vàng sôi nổi nhưng cũng có khi trầm lắng nhẹ nhàng. Xin gửi đến mọi người CD này cùng với lòng biết ơn sâu xa của con. Hân hoan lời tụng ca dâng Chúa khúc nhạc huyền mơ, một bài thơ chiều mến ân tình đượm nét đơn sơ. Hân hoan lời tụng ca đoàn con dâng Chúa đêm ngày, hát cho muôn thế hệ hãy ngợi ca hồng ân Thiên Chúa. Muôn đời Chúa thương con người, ôi tình Chúa chẳng nhạt phai. Trái tim thơ trả lại tình ca mến yêu muôn đời. Cho con mùa hồng ân yêu mến những ngày và đêm, tình ngày như trời sáng soi đường nhịp bước êm đêm. Hân hoan lời tụng ca đoàn con dâng Chúa đêm ngày, hát cho muôn thế hệ hãy ngợi ca hồng ân Thiên Chúa. Muôn đời Chúa thương con người, ôi tình Chúa chẳng nhạt phai. Trái tim thơ trả lại tình